Tất cả chúng ta đều nghe nói rằng mạng neuron sâu hoạt động rất tốt cho nhiều vấn đề. Không chỉ là chúng cần phải là mạng neuron lớn, mà cụ thể là chúng cần phải sâu hoặc có nhiều lớp ẩn. Vậy tại sao lại như vậy? Hãy xem xét một vài ví dụ và cố gắng hiểu trực quan tại sao mạng sâu có thể hoạt động tốt. Vậy trước tiên, mạng sâu đang tính toán cái gì? Nếu bạn đang xây dựng một hệ thống để nhận dạng khuôn mặt hoặc phát hiện khuôn mặt, đây là những gì mạng neuron sâu có thể đang làm. Có lẽ bạn nhập vào một bức ảnh của một khuôn mặt. Sau đó, lớp đầu tiên của mạng neuron, bạn có thể nghĩ đến như là một bộ phát hiện đặc trưng hoặc bộ phát hiện cảnh. Trong ví dụ này, tôi đang vẽ những gì một mạng neuron với có lẽ 20 đơn vị ẩn có thể đang cố gắng tính toán trên hình ảnh này. Với 20 đơn vị ẩn được hiển thị bằng các hộp vuông nhỏ này, ví dụ hình ảnh trực quan nhỏ này biểu thị một đơn vị ẩn đang cố gắng tìm ra. Bạn biết đấy, các cạnh của hướng đó ở đâu trong ảnh. Và có lẽ đơn vị ẩn này có thể đang cố gắng tìm ra các cạnh ngang ở đâu trong hình ảnh này. Và khi chúng ta nói về mạng tích chập trong một khóa học sau này, hình ảnh trực quan cụ thể này sẽ có ý nghĩa hơn một chút. Nhưng không chính thức, bạn có thể nghĩ lớp đầu tiên của mạng neuron như là nhìn vào một bức tranh và cố gắng tìm ra, bạn biết đấy, các cạnh trong bức tranh này ở đâu. Bây giờ nó đã tìm ra các cạnh trong bức tranh này bằng cách nhóm các điểm ảnh lại với nhau để tạo thành các cạnh. Sau đó, nó có thể lấy các cạnh đã phát hiện và nhóm các cạnh lại với nhau để tạo thành các bộ phận của khuôn mặt. Ví dụ, bạn có thể có một neuron nhỏ cố gắng xem liệu nó có tìm thấy một con mắt hay không, hoặc một neuron khác đang cố gắng tìm phần đó của mũi. Và vì vậy, bằng cách kết hợp nhiều cảnh, nó có thể bắt đầu phát hiện các bộ phận khác nhau của khuôn mặt. Và cuối cùng, bằng cách kết hợp các bộ phận khác nhau của khuôn mặt, như mắt, mũi, tai hoặc cằm, sau đó nó có thể cố gắng nhận ra hoặc phát hiện các loại khuôn mặt khác nhau. Vì vậy, theo trực giác, bạn có thể nghĩ các lớp trước của mạng neuron như là phát hiện các chức năng đơn giản hơn như các cạnh, và sau đó kết hợp chúng lại với nhau trong các lớp sau của mạng neuron, để chúng có thể học các chức năng ngày càng phức tạp hơn. Những hình ảnh trực quan này sẽ có ý nghĩa hơn khi chúng ta nói về mạng tích chập. Và một chi tiết kỹ thuật của hình ảnh trực quan này, các bộ phát hiện cạnh đang nhìn vào các khu vực tương đối nhỏ của hình ảnh, có thể là các vùng rất nhỏ như thế, và sau đó các bộ phát hiện khuôn mặt, bạn biết đấy, có thể nhìn vào các khu vực lớn hơn nhiều của hình ảnh. Nhưng trực giác chính khi bạn lấy đi từ điều này chỉ là tìm kiếm những thứ đơn giản hơn như các cạnh, và sau đó xây dựng chúng lên, kết hợp chúng lại với nhau để phát hiện những thứ phức tạp hơn như mắt hoặc mũi, và sau đó kết hợp những thứ đó lại với nhau để tìm những thứ thậm chí còn phức tạp hơn. Và loại biểu diễn phân cấp từ đơn giản đến phức tạp này, hoặc biểu diễn tổng hợp, cũng áp dụng cho các loại dữ liệu khác ngoài hình ảnh và nhận dạng khuôn mặt. Ví dụ, nếu bạn đang cố gắng xây dựng hệ thống nhận dạng giọng nói, rất khó để hình dung giọng nói nhưng, nếu bạn nhập một đoạn âm thanh, thì có lẽ mức đầu tiên của mạng neuron có thể học cách phát hiện, bạn biết đấy, mức thấp, các đặc điểm dạng sóng âm thanh như âm sắc này có đi lên không, có đi xuống không, có phải là bạn biết đấy, tiếng ồn trắng hay âm thanh rít như SS, phải không? Và cao độ là gì? Nhưng nó có thể phát hiện các đặc điểm dạng sóng cấp thấp như vậy. Và sau đó bằng cách kết hợp các dạng sóng cấp thấp, có thể bạn sẽ học cách phát hiện các đơn vị âm thanh cơ bản, nói. Trong ngôn ngữ học, chúng được gọi là âm vị. Nhưng ví dụ trong từ cát, C là một âm vị, A là một âm vị, T là một âm vị khác mà học cách tìm có lẽ là các đơn vị âm thanh cơ bản. Và sau đó kết hợp điều đó lại với nhau. Có thể bạn học cách nhận ra các từ trong âm thanh, và sau đó có thể bạn có thể kết hợp những từ đó lại với nhau để nhận ra toàn bộ. Bạn biết đấy, cụm từ hoặc câu. Vì vậy, một mạng neuron sâu với nhiều lớp ẩn có thể có các lớp trước, học các đặc điểm đơn giản cấp thấp này, và sau đó có các lớp sau, sâu hơn, sau đó kết hợp những thứ đơn giản hơn mà nó đã phát hiện để phát hiện những thứ phức tạp hơn, như nhận ra các từ cụ thể hoặc thậm chí các cụm từ hoặc câu mà bạn đang thốt ra để thực hiện nhận dạng giọng nói. Và những gì chúng ta thấy là trong khi các lớp trước đang tính toán những gì có vẻ như là các hàm tương đối đơn giản của đầu vào, chẳng hạn như các cạnh ở đâu, thì khi bạn đến sâu trong mạng, bạn thực sự có thể làm, bạn biết đấy, những điều phức tạp đáng ngạc nhiên, chẳng hạn như phát hiện khuôn mặt hoặc phát hiện từ hoặc cụm từ hoặc câu. Một số người thích so sánh giữa mạng neuron sâu và não người, nơi chúng ta tin, hoặc các nhà khoa học thần kinh tin rằng não người cũng bắt đầu phát hiện những thứ đơn giản như các cạnh trong những gì mắt bạn nhìn thấy.
và sau đó xây dựng những thứ đó lên để phát hiện những thứ phức tạp hơn như khuôn mặt mà bạn nhìn thấy. Tôi nghĩ rằng sự tương đồng giữa học sâu và não người đôi khi hơi nguy hiểm, nhưng bạn biết đấy, có rất nhiều sự thật về hiện đây là cách chúng ta nghĩ rằng bộ não con người hoạt động, và bộ não con người có lẽ phát hiện những thứ đơn giản như các cạnh trước tiên, và sau đó kết hợp chúng lại với nhau để tạo thành các đối tượng ngày càng phức tạp hơn. Và vì vậy, điều đó đã phục vụ như một hình thức cảm hứng lỏng lẻo cho một số học sâu. Chúng ta sẽ nói thêm một chút về bộ não con người hoặc về bộ não sinh học trong một video sau trong tuần này. Một phần trực giác khác về lý do tại sao mảng sâu dường như hoạt động tốt là như sau. Kết quả này đến từ lý thuyết mạch, liên quan đến việc suy nghĩ về loại chức năng nào bạn có thể tính toán với các cổng AND và cổng OER và cổng NOT khác nhau. Về cơ bản là các cổng logic. Vì vậy, không chính thức, các hàm của chúng tính toán với một mạng neuron tương đối nhỏ nhưng sâu. Và bởi nhỏ, ý tôi là số lượng đơn vị ẩn là tương đối nhỏ. Nhưng nếu bạn cố gắng tính toán cùng một hàm với một mạng nông, vì vậy nếu bạn không được phép có đủ lớp ẩn, thì bạn có thể cần số lượng đơn vị ẩn nhiều hơn theo cấp số nhân để tính toán. Vì vậy, hãy để tôi chỉ cho bạn một ví dụ, và minh họa điều này một cách không chính thức. Nhưng giả sử bạn đang cố gắng tính toán phép loại trừ tất cả, hoặc tính chẵn lẻ của tất cả các đặc trưng đầu vào của bạn. Vì vậy, bạn đang cố gắng tính x1, OL, x2, XOL, x3, XOL cho đến xn nếu bạn có n hoặc nx. Vì vậy, nếu bạn xây dựng một cây XOL như thế này, phải không? Vì vậy, trước tiên, hãy tính XOL của x1 và x2, sau đó lấy x3 và x4 và tính XOL của chúng. Và về mặt kỹ thuật, nếu bạn chỉ sử dụng cổng AND hoặc NOT, bạn có thể cần, bạn biết đấy, một vài lớp để tính hàm XOL thay vì chỉ một lớp. Nhưng với một mạch tương đối nhỏ, bạn có thể tính XOL phải và cứ như vậy. Và sau đó bạn có thể, bạn biết đấy, xây dựng thực sự một cây XOL như vậy. Cho đến cuối cùng bạn có một mạch ở đây mà đầu ra. Bạn biết đấy, hãy gọi đây là Y, mà đầu ra, hiện Y mũ bằng Y, phép loại trừ hoặc tính chẵn lẻ của tất cả các bit đầu vào này. Vì vậy, để tính XOL, độ sâu của mạng sẽ theo cấp số của LOVN, phải của loại cây XOL này. Vì vậy, số lượng nút và số lượng thành phần mạch hoặc số lượng cổng trong mạng này không lớn lắm. Bạn không cần nhiều cổng như vậy để tính phép loại trừ OL. Nhưng bây giờ, nếu bạn không được phép sử dụng một mạng neuron với nhiều lớp ẩn, trong trường hợp này, cấp số LOVN lớp ẩn, nếu bạn buộc phải tính hàm này chỉ với một lớp ẩn, thì phải không? Vì vậy, bạn có tất cả những thứ này đi vào, bạn biết đấy. Tập hợp các đơn vị ẩn và sau đó những thứ này, đầu ra Y, thì để tính chẵn lẻ của X, hoặc để tính hàm XOL này, lớp ẩn này sẽ cần phải lớn theo cấp số mũ. Bởi vì về cơ bản, bạn cần liệt kê một cách đầy đủ tất cả hai mũ n cấu hình có thể, hoặc theo cấp số của hai mũ n ở cấu hình có thể của các bit đầu vào mà kết quả là phép loại trừ OL là 1 hoặc 0. Vì vậy, cuối cùng bạn cần một lớp ẩn lớn theo cấp số mũ trong số lượng bit. Tôi nghĩ về mặt kỹ thuật, bạn có thể làm điều này với hai mũ n trừ một đơn vị ẩn, phải không? Nhưng đó là cấp 2 mũ n, vì vậy nó sẽ lớn theo cấp số mũ trong số lượng bit. Vì vậy, tôi hy vọng điều này cho thấy rằng có các hàm toán học dễ tính toán hơn nhiều với mạng sâu so với mạng nông. Tôi phải thừa nhận, cá nhân tôi thấy thì kết quả từ lý thuyết mạch ít hữu ích hơn để đạt được trực giác. Nhưng đây là một trong những kết quả mà mọi người thường trích dẫn khi giải thích giá trị của việc có biểu diễn rất sâu. Bây giờ, ngoài những lý do này để ưu tiên mạng neuron sâu, thì thành thật mà nói, tôi nghĩ lý do khác mà thuật ngữ học sâu đã trở nên phổ biến chỉ là xây dựng thương hiệu, phải không? Những thứ này đã từng được gọi là mạng neuron với rất nhiều lớp ẩn, nhưng cụm từ học sâu, bạn biết đấy, chỉ là một thương hiệu tuyệt vời. Nó chỉ là quá sâu, phải không? Vì vậy, tôi nghĩ rằng một khi thuật ngữ đó trở nên phổ biến, thực sự, mạng neuron đã đổi tên, hoặc mạng neuron với nhiều lớp ẩn đã đổi tên, đã giúp thu hút trí tưởng tượng của công chúng. Nhưng bất kể việc xây dựng thương hiệu PR, mạng sâu hoạt động tốt, đôi khi mọi người đi quá đà và khăng khăng sử dụng hàng tấn lớp ẩn. Nhưng khi tôi bắt đầu một vấn đề mới, tôi thường thực sự bắt đầu với cả hồi quy logistics, sau đó thử một cái gì đó với một hoặc hai lớp ẩn.
và sử dụng nó như một siêu tham số. Sử dụng nó như một tham số hoặc siêu tham số mà bạn điều chỉnh để cố gắng tìm độ sâu phù hợp cho mạng neuron của bạn. Nhưng trong vài năm gần đây, đã có một xu hướng mọi người thấy rằng đối với một số ứng dụng, mạng neuron rất sâu. Bạn biết đấy, với có lẽ hàng chục lớp đôi khi có thể là mô hình tốt nhất cho một vấn đề. Vì vậy, đó là tất cả cho những trực giác về lý do tại sao học sâu dường như hoạt động tốt. Bây giờ chúng ta hãy xem xét cơ chế của cách thực hiện, không chỉ lan truyền thuận mà